Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube Gia Đình Cá Tráp. Thì mấy lần trước mình có làm video câu cá mú đá. Thì mình có hứa với các bạn là mình sẽ làm một cái video hướng dẫn chi tiết. Thì hôm nay mình mới làm cái video để chia sẻ với các bạn cách để câu cá mú đá. Thì điều đầu tiên phải cần đó là cái cần nhẹ, đọt mềm và quan trọng là ngắn ha. Câu cá mú đá thì không cần cần dài nha mấy bạn, do đó là nếu mà có cần tay thì mấy bạn chọn cần tay ngắn thôi, tầm khoảng 2 mét đổ lại thôi ha. Nếu dài quá thì kiếm cái cần hư nào cắt lấy một khúc thôi. Còn đơn giản nhất lấy cây trúc câu cũng được, chứ không nhất thiết phải cần xịn được nghe nha các bạn. Thì mình hay câu bằng cái cần Ikeda này ha. Cần Ikeda thì cái đọt nó rất là mềm, mình dễ quan sát cá nó ăn hơn. Thì câu cá mú đá mình không cần phải dùng phao đâu mấy bạn, thì được ha. Còn máy thì mấy bạn sử dụng máy Heichi hoặc là máy nhỏ nhỏ cũng được ha. Dây thì mấy bạn sử dụng dây số 1, số 1.5, số 2 cũng được, không cần phải to quá đó ha. Rồi chì thì mấy bạn sử dụng một cục chì duy nhất, chì tròn xuyên tâm 0,5. Bây giờ ở biển thì mình chỉ hướng dẫn mấy bạn cách để móc tôm thôi ha. Cách để móc tôm và những cái vị trí nào mà hay có cá mú ha. Thì mấy bạn biết là cá mú nó hay trốn vào những cái khe đá rồi ha. Những cái chỗ mà có đá chắn sóng hình chữ Y á, thì mình cứ đi theo mấy khe đá thôi, mình nhấp thôi. Thì cái đó là những cái chỗ đó thì cá mú nó tương đối nhiều ha. Còn giống như chỗ mình đây ha, thì phải đi tới những cái hốc, cái khe rồi ha, những cái khe nứt đó, thì cá nó sẽ thường xuyên nó có ở những cái vị trí đó. Giống như nếu mà ở đây thì ở đằng cái góc đằng kia ha, đi lại những cái góc vuông ha, những nơi giao nhau giữa hai bức tường á, thì thường nó có nhiều cá mú đó. Vách tường đó giao với vách tường đằng đó bên kia cái cầu ha. Rồi đằng đây ngay góc vuông này, vách tường này giao với vách tường này, đằng cái góc đó ha. Hoặc là những cái khe nứt, những cái khe nứt bờ chắn sóng thì người ta làm hay có những cái khe hở như thế này nè. Bên đây mấy bạn nhìn ra thấy bên kia luôn nè, thấy không? Đó. Thì ở dưới cái khe này là có cá mú nè. Đó. Cứ câu ở trước ngay khe này nè, ngay vị trí này. Đó, các bạn thấy không? Chỗ này to lắm nè. Còn cá mú nó chui dừa vô vị trí này, ở dưới đó nhiều dữ lắm ha. Thì đầu tiên mình phải tìm những cái vị trí mà có cá mú như vậy mấy bạn. Mấy bạn phải biết chỗ nào có cá mú mình câu mới được ha, chứ không phải là chỗ nào mình câu nó cũng dính. Thì tại sao mình biết ở những cái vị trí này có cá mú? Thứ nhất á, là do mình đi câu nhiều, mình thử nhiều chỗ ha, chứ mình không phải là mình câu một chỗ ha. Rồi chỗ nào có cá bắt đầu mình sẽ câu ở chỗ đó thường xuyên hơn. Thì mình thấy cái tần suất và dính cá mú ở những cái chỗ này thì nó rất là cao. Cái thứ hai nữa là mình có một cái camera, thì khi nào mà có cơ hội mình sẽ giới thiệu với mấy bạn cái camera đó. Thì trước mình có review một cái camera là quay được dưới nước, và sau này có một người bạn tặng cho mình một cái camera. Thì camera đó là coi trực tiếp cá ở dưới nước luôn, nhưng mà không có ghi hình được, chỉ coi thôi ha. Nó chỉ phản chiếu ở dưới rồi chiếu lên màn hình ở trên thôi, chứ không có lưu lại được ha. Cái hạn chế của nó là vậy. Nhớ mình dùng cái camera đó thì mình quan sát ở trong những cái khe này thì mình thấy ở trong đây có cá mú đó. Còn bây giờ mình sẽ giới thiệu với các bạn cách móc mồi như thế nào ha. Mình quên nói lưỡi nữa ha. Lưỡi thì mấy bạn sử dụng cái lưỡi này. Lưỡi thì mấy bạn sử dụng cái lưỡi này. Cái lưỡi này là cái lưỡi câu tôm sống ha. Nó rất là nhỏ nha mấy bạn. Đó, kích thước nó chỉ va lớn vậy thôi nè. Tầm khoảng từ cái chiều dài của cái lưỡi tầm khoảng 5mm ha. Chiều ngang nó tầm khoảng 3mm. Đó, nó nhỏ như vậy thôi. Các bạn sử dụng cái lưỡi như vậy để đừng có làm con tôm mất sức ha. Còn móc tôm lúc trước mình có cái video hướng dẫn móc tôm rồi ha. Đó. Mình chọn con tôm không quá to cũng không quá nhỏ ha. So với cái kích thước lưỡi tôm lớn thì mấy bạn sử dụng cái lưỡi lớn thôi ha. Còn tôm nhỏ mình sử dụng cái lưỡi nhỏ vậy thôi. Đó. Thì mình điểm ở dưới đuôi lên 1 mắt, 2 mắt. Rồi mình móc từ trong cái bụng của con tôm ra ha. Đó. Móc lên vậy. Con tôm không có chết đâu nha bạn, nhìn nó khờ khờ thôi chứ không có chết nha. Đó, mình móc rồi sẽ được như vậy ha. Đó. Khi mà cá ăn thì nó sẽ nuốt từ cái đầu của con tôm vô, rồi nuốt cái lưỡi vô bụng nó luôn ha. Tùy vào cái vị trí câu của mình là bờ chắn sóng hay là bãi đá chắn sóng thì mình câu cách khác nhau ha mấy bạn. Giả sử như ở đây chỗ mình là bờ chắn sóng thì đây là cái bờ ha. Rồi cá thường nó sẽ ở dưới cái tầng đáy là nhiều ha.
Còn đây là cần câu ha. Mình nói sử dụng cần câu độ nhỏ thì mình sẽ biểu thị cái độ nhỏ bằng cái màu xanh ở đây cho mấy bạn dễ nhìn ha. Còn đây là dây câu. Thì mấy bạn thả làm sao cho cục chì của mình nó chìm đến tới đáy luôn ha. Như mình nói lúc đầu là cục chì mấy bạn sử dụng cục chì 0,5, mấy bạn có thể sử dụng cục chì số 1 luôn cũng được ha. Làm sao để cái đoạn dây từ cái đọt cần câu xuống cục chì nó thẳng là ok. Và cái thẻo của mình là dài tầm khoảng 0,5 mét hết mấy bạn. Tầm đó là được, không cần phải dài quá đâu. Khi con cá nó ăn mồi nó sẽ lôi cái cọng dây di chuyển theo chiều ngang này mấy bạn. Tại vì cái chì mình là chì xuyên tâm, do đó là cái cọng dây nó sẽ di chuyển tự do trong cái lõi của chì, thì nó sẽ tác động một cái lực lên cái đọt cần câu mình ha, nó tạo ra cái tín hiệu để mình biết là cá nó đang ăn ha. Cũng có khi mình câu theo cái kiểu là chì nó nằm ở lửng nha mấy bạn, giống như lúc này ha, nó nằm ở lửng như thế này thì nó từ đầu là nó đã tác dụng cái lực lên đọt cần câu của mình ha. Độ nặng của chì á, thì cái đọt cần câu của mình nó sẽ quằn một tí ha. Nhưng mà cái trường hợp này thì khi mà con cá ăn á, cục chì của mình nó nằm lơ lửng, do đó con cá ăn nó không phải nó lôi cái đọt cần câu mình xuống ha, mà là cái cục chì nó sẽ di chuyển theo cái phương ngang này đó. Do đó cái tín hiệu nó rất là yếu hết mấy bạn. Nếu mà câu theo cách này thì mình câu phải quen lắm mình mới nhìn thấy được cá nó ăn ha. Do đó những ai chưa quen thì mấy bạn nên câu theo cái cách là chì chạm đá nha mấy bạn. Còn câu ở cái bãi đá chắn sóng thì khác nha mấy bạn. Bãi đá chắn sóng thì thường cục đá chắn sóng người ta sẽ làm theo cái hình chữ Y như thế này ha. Thì con cá nó sẽ ở trong những cái kẽ đá như thế này ha, những cái khe hở đó, nó ở dưới đáy như vậy ha. Thì mình cái nhiệm vụ của mình bây giờ làm sao để cho con mồi nó lọt được xuống cái khe này và xuống đến cái vị trí con cá đang ở ha. Giả sử như đây là cần câu của mình, còn đây là cọng dây của mình ha. Nhiệm vụ của mình làm sao để cho con mồi nó lọt xuống được cái vị trí con cá đang ở là ok. Thì để đáp ứng được cái việc mà đưa con mồi xuống những cái khe đá như vậy thì những cái nhà sản xuất lưỡi câu người ta mới làm ra lưỡi câu như thế này nè mấy bạn. Đó, mấy bạn thấy không? Đó, lưỡi câu nó có hình thon thon dài dài ha. Cái thẻo nó rất là ngắn ha mấy bạn, nhưng mà cái lưỡi nó to. Đó, cục chì thì nó làm cái màu sắc bắt mắt ha. Để lúc mà mình thả xuống cái khe thì chính cái màu sắc sặc sỡ của cái cục chì nó sẽ thu hút cá lại ăn nha mấy bạn. Nó thường nó sử dụng là màu cam hoặc là màu hồng hồng hết mấy bạn, là nhiều ha. Lưỡi cũng vậy ha, người ta sử dụng lưỡi màu rất là nổi. Thì câu ở khe đá như thế này thường người ta sẽ sử dụng cái loại mồi mà dai nha mấy bạn, ít ai sử dụng tôm sống ha. Thì giống như hồi nãy mình nói là mình ngồi ở cái bờ chắn sóng á, thì mình sẽ sử dụng tôm sống ha. Còn những cái bãi đá chắn sóng ha, những cục đá hình chữ Y á, câu ở những cái khe đá ha, thì mình nên sử dụng giống như mồi cá Sapa sắc lát á, sắc cục bằng đầu ngón tay út á. Cái da của con cá Sapa rất là dai, do đó mình câu ở khe đá đâu mấy bạn, nó đỡ tốn mồi vậy lắm. Còn câu tôm sống tốn mồi. Rồi biết được hình dáng của cục chì và cái lưỡi như vậy thì mấy bạn có thể tự làm, hoặc là mình đi ra tiệm mua. Mình thường đi ra tiệm mua là nhanh nhất hết mấy bạn. Đó, thì đây sẽ là cái thẻo mình ngắn vậy. Rồi đây là cục mồi của mình. Thì cái đoạn thẻo này nó chỉ dài tầm 1 đến 2 cm thôi mấy bạn ơi. Tại vì nó dài quá nó sẽ cọ sát vô đá rồi ha, nó trúng tùm lum hết ở trong mấy cái ngóc ngách này nè, hai bên có đá. Thì cái đường kính của cục chì nó đúng bằng cái độ dài của cái thẻo luôn, do đó là sẽ tránh cái tình trạng là cái thẻo của mình bị vướng vào đá xung quanh hết mấy bạn. Rồi thì thả mồi xuống, đợi cá nó lôi, đọt cần câu gục thiệt là gục thì mình giật dính cá thôi hết mấy bạn, không có gì khó hết. Cá mú dính cá mú rồi. Cá mú lụm cá mú liền thấy không? Định thấy đẳng cấp câu cá mú không? Lụm liền đó mấy bạn. Trời ơi, nó nuốt cái gì bộn. Lấy cái kìm mới gỡ được. Bớt gió lại coi. Nó ăn nó dính hồi đời nào, nó chui vô trong hốc nằm luôn. Cá này ăn là nuốt lưỡi à, ăn là chết. Vô. Tại vì bữa nay gió nó hơi mạnh đó mấy bạn, do đó là cá nó ăn, nó giật đọt cần mình cũng không thấy mấy bạn. Nhiều khi sóng đánh vậy nè, rồi cái đọt cần mình nó cũng nhịp nhịp luôn à.
Nên lâu lâu là cứ lại dở càng lên thăm thử mấy bạn. Dở lên là dính rồi. Tầm khoảng bỏ xuống tầm khoảng 2-3 phút thăm lần ha. Mình thường cứ mình câu nhiều cần, do đó mình bỏ xuống cái tầm khoảng 5 phút cái mà là mình dở lên thử một cái. Chắc chắn dính rồi, 5 phút là chắc chắn dính rồi mấy bạn ơi. Có nhiều khi mình thả xuống nó ăn liền ha. Đó thì bây giờ mình sẽ móc vô cái đuôi con tôm rồi mình thả xuống ăn trước cái khe này ha. Mình thả xuống vậy, mình sử dụng cái máy câu Heichi mấy bạn. Cái máy này là máy chạy bằng cơm. Xả ra cũng xả bằng cơm rồi nè ha. Nó quay có một chiều mà chiều còn lại mình phải nắm mình lôi ra ha. Đó, mình lôi ra vậy mình thả. Thì mình thả một chút để cho cái cục mồi mình, cục chì của mình á, nó tới đáy ha. Thì cái con tôm nó sẽ quay lại vòng vòng ở dưới. Thì con cá mú nó sẽ tự trong cái khe đó nó nhìn ra, nó sẽ thấy con tôm á, nó bơi lại, nó sẽ bay ra, nó mút thôi. Đó. Thì cái nguyên lý nó chỉ đơn giản mấy bạn. Thả xuống tới đáy rồi câu lửng nó cũng dính, nhưng mà nó không dính bằng tới đáy mấy bạn ơi. Mấy bạn thử câu hai cách mà nói thì mấy bạn sẽ thấy là cái cách mà câu tới đáy nó dính cá nhiều hơn là câu lửng. Nè mấy bạn thấy ở đây chỉ cần gió thôi ha. Gió với sóng nó đánh đủ làm cái đọt cần của mình gục ha. Tại hôm nay gió mạnh quá. Đây, cá mú tới rồi đây. Thấy đầu cần câu này giật rồi. Đây. Đó, dính thiệt. Lụm lên. Giật. Hai con. Lụm liền. Thấy đâu con câu giật chạy đi đâu. Hai con nha. Được. Trời ơi, con ăn cua nữa hay gì vậy? Con cua. Còn tép đây luôn. Đây. Con tôm đây. Lưỡi câu đây. Đó, lưỡi câu với con tôm phải xứng nha mấy bạn. Lưỡi câu mà lớn quá thì con tôm này nó cũng bơi không nổi đâu. Đứng dưới lên, hai nấc, hai mắt của cái đuôi, 1, 2, móc, mặt. Đó, móc xong đường dây. Vậy là dây câu thôi. Bữa nay cá mú nhỏ xíu. Có con không? Về tiếp hàng chi dễ hiu. Trời ơi. Trời ơi, con cá mú trẻ em đó nè, cá gì cũng dính luôn. Trời ơi, con đó là kêu bằng là hết gia đình đó rồi anh lại đây. Đại gia đình cá mú dính luôn tới cá cháo luôn rồi. Cá ông cá bà thì không có thấy đâu dính cá chị với cá cháo. Thăm cần này Giang dùng hồi nãy giờ. Quay về đi, quay qua tí cho anh rõ.
chị dùng hồi nãy giờ biết tình hình sao. Dính rồi, dính cá mút rồi. Dính cá mút rồi. Trời ơi. Cái này mới chính xác là cá mút nè. Nè. Bữa nay gia đình cá mút luôn. Gia đình cá mút. Sao dính toàn cá con không vậy trời. Cá lớn nó mất tiêu hết rồi. Dính cá vậy không nè. Vậy thì chứ đi câu cá mú không dính cá mú dính gì. Câu giờ câu lên cao đấy, câu dưới thấp. Đang trong cần kia kìa, cần kia là câu hồi nãy giờ con gì ăn mắc mồi 3 lần rồi. Đây nè, 3 lần rồi mà chưa dính cá là đau lòng. Cần lớn dính mú luôn. Đây. Rồi nó mới vừa ngậm nè. Mú thường dính vô tới bụng á mấy bạn. Dính vô tới bụng của con này nè. Dính ngay miệng nữa thấy không? Nè. Nó mới vừa ngậm vô con mồi mình dở lên sao tình cờ ngay cái lúc nó ngậm luôn, dính luôn. Chứ không là sảy nữa rồi, con này nó khôn thôi luôn. Khôn thì thôi. Hồi nãy giờ mất mồi mấy lần nữa. Mồi mấy lần, canh mấy lần rồi. Giờ dở lên giật bị mạnh cái dính liền, ăn hết mấy mồi vô đây, bụng chà bá luôn rồi. Mày hả Mú, câu hết gia đình nhà Mú luôn, câu cho anh Lĩnh nhìn thấy bể luôn. Em nói với anh Lĩnh bữa nay em đi câu cá Mú mà. Về còn dính mú các bạn ơi, mú thiếu nhi. Con thứ mấy trời, thứ 6 rồi. Tới giờ cá mú rồi. Câu cá mú nói chung là khó cũng không phải khó, nhưng mà dễ cũng không phải dễ. Nhưng mà bạn, video hôm nay mình mong là nó giúp ích được cho tất cả các bạn ha. Nếu thấy video hay nhớ bấm like và đăng ký kênh giúp mình nha, để mình có thêm nhiều động lực để làm ra những cái video hấp dẫn hơn nữa ha. Bye bye, chào tạm biệt các bạn.